Welcome to Google Sheets. Xin chào các bạn đến với Google Sheets. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề các lỗi thường gặp trong khi sử dụng hàm query. Phần thứ 8 thì các phần từ phần 1 đến phần 7 chúng ta sẽ xem video từ 024 đến 030 về tôi đã giới thiệu các bạn về hàm query. Thì tiếp theo cái phần này thì chúng ta có thể vào trong cái sheet link file để chúng ta quét mã QR code và chúng ta tải file này về để chúng ta theo dõi và làm theo. Thì đầu tiên các bạn vào cam sheet data, chúng ta sử dụng lại cái data trước, nhưng mà ở đây tôi thêm cái cột ri này để chúng ta theo dõi tính toán giữa số lượng cột 1 và số lượng cột 2 trong cái phần lỗi thứ 5. Thì chúng ta đầu tiên chúng ta về cái hàm lỗi thứ nhất thì chúng ta thường thấy cái lỗi của nó đó là khi lỗi thứ nhất là lỗi cái RAF này, thì chúng ta chú ý là cái lỗi này nó là cái lỗi đầu tiên của nó là có thông báo lỗi, nó là có cái phạm vi ghi đề. Thì chúng ta ghi đề là trong quá trình nhập liệu chúng ta có nhập liệu ở đây, chúng ta thường cái nhập liệu ghi đề và nó thông báo ghi đề ở chỗ nào thì chúng ta sẽ bỏ vào đó. Ở đây ghi đề ô E5 thì chúng ta bỏ vào ô E5. Ví dụ như ở đây chúng ta ghi đề ô E6 thì chúng C6 thì nó sẽ thông báo là ghi đề trên ô C6, thì đây là dữ liệu đúng. Thì ở đây tiếp theo nữa đó là các công thức tham chiếu đến một mảng không được xác định do nguyên nhân không tồn tại hoặc sai chính tả. Thì chúng ta quá trình đây là chúng ta tên bản tính nó thông báo là tên bản tính chưa được giải quyết trong cái data 1 không có, cho nên chúng ta thường là trong quá trình chúng ta nhập liệu chúng ta thấy ở đây lên nó không có màu vàng mà có định mà vàng cái mảng công thức cho nó đúng, thì nó khi chúng ta xem thì chúng ta bỏ đi thì chúng ta thấy nó sẽ đổi màu cái này thì chúng ta biết nó là đúng, thì chúng ta sẽ enter thì nó trả về đúng. Thì đó là cái lỗi tiếp theo của cái hàm query. Thì đây chúng ta đã có kết quả đúng. Thì cái lỗi tiếp theo đó là cái lỗi value. Thì cái lỗi value đầu tiên là path error, nó là nguyên nhân do lỗi truy vấn bị sai, nó không báo, nó sẽ thông báo cái vị trí lỗi thì chúng ta kiểm tra. Thì ở đây sai là cho chúng ta chú ý trong cái này, chúng ta có sai là có thông báo lỗi là không thể truy vấn cú pháp truy vấn của hàm query tham số 2. Tham số 2 ở đây thì trong cái này chúng ta thấy nó thông báo cái là lower, sau cái lower này nó không đúng. Thì lower này chúng ta thấy cái chữ content này chúng ta bị thiếu s, cho nên chúng ta phải bổ sung s cho vào và chúng ta thấy nó đúng. Tại vì chúng ta thường hay nhập liệu nó và là nhiều lúc mà nó tiếng Anh, bên cái ngôn ngữ query này nó sử dụng nhiều nó ngôn ngữ tiếng Anh, cho nên chúng ta thấy là nó bị sai. Thì chúng ta cần đổi lại cho nó đúng, thì đổi lại thêm chữ s vào trong cái content. Thì tiếp theo nữa là cái thông báo lỗi, đó là cái lỗi value của nó nữa là label could not in select, là trong cái label này có nhưng mà không có trong cái cột select có nhưng mà ở đây là không có. Ví dụ như ở đây chúng ta label select là chúng ta có cái sum của cục G, nhưng mà ở đây chúng ta label chúng ta lại sum cục H, cho nên nó không khớp giữa cái select và cái label, cho nên nó sẽ báo thông báo lỗi đó là value. Thì chúng ta chú ý đây là không thể phân tích cú pháp chủ truy vấn đối với hàm query tham số label. Chúng ta thấy nó cột là select sum h, rồi chúng ta đọc lại đây là cột thì nó sẽ trả về kết quả. Thì tiếp theo nữa là no column. No column đó là nguyên nhân do là cái cột nằm ngoài cái phạm vi bảng tham chiếu. Thường chúng ta lấy data trong cái ví dụ đây chúng ta lấy từ A1 đến Y20, nhưng mà ở đây chúng ta lấy cái where, điều kiện where chúng ta tham chiếu đó là cột K, như vậy nó nằm ngoài cột K, nằm ngoài phạm vi tham chiếu, cho nên chúng ta cần đổi lại cột Y. Chúng ta đổi là nó sẽ đúng về kết quả. Thì đó là cái lỗi như vậy. Tiếp theo nữa là cái là add cool to group by or. Thì chúng ta thấy cái này nó là cái lỗi là do cái trong cái là select chúng ta có nhưng mà cái group by chúng ta không có. Đó cho nên chúng ta sẽ đổi lại cái đề chúng ta ở đây là tái select, là chúng ta lựa chọn cột A và cột F, nhưng group by chúng ta chỉ để cột A. Như vậy chúng ta cần phải thêm cột F nữa vào thì nó mới trả về đúng kết quả. Thì ở đây là chúng ta đổi lại cho nó đúng. Thì đó, tiếp theo nữa là cái cột 3 này, lỗi thứ ba này đó là lỗi NA. Cái lỗi NA này là cái truy vấn khi hoàn tất và trả về kết quả là không tìm thấy. Thì nó thực chất nó không phải lỗi mà nó là thông báo để kết quả về truy vấn không tìm thấy. Thì để như vậy chúng ta sẽ thường là chúng ta để về, nếu mà có tiêu đề thì nó sẽ trả về tiêu đề, nhưng mà ở đây chúng ta thấy ở đây này chúng ta đã sửa đúng thì nó có tiêu đề, nhưng mà ở đây chúng ta thấy nó trả về NA do không có tiêu đề. Chúng ta thấy ở đây chúng ta phạm vi chúng ta lấy từ A2 cho nên không chứa tiêu đề, chúng ta lấy từ A1 thì nó sẽ trả về tiêu đề, nó là đúng.
Thì hoặc là chúng ta nếu không muốn như vậy, chúng ta thường có tiêu đề ở dòng trên rồi. Ở đây ví dụ như dòng trên thì chúng ta thấy để làm như thế nào, muốn trả về không có tiêu đề, chúng ta có thể sử dụng kết hợp thay cái cái hàm là if error, chúng ta sẽ trả về, nó sẽ trả về là không có bồi lỗi, chúng ta sẽ trả về là trống. Đây là chúng ta thấy nên như vậy. Thì chúng ta thấy đây là nếu chúng ta bỏ thêm kết hợp với if error, nó sẽ trả về là chúng ta trống. Thì tiếp theo nữa đó là cú pháp lỗi error. Đây là lỗi do phân tích cú pháp vì của hàm query bị sai trong quá trình nhập liệu. Chúng ta có thể là ví dụ như trong type chúng ta lấy cái địa phương đó là locale của chúng ta là ví dụ như ở đây Việt Nam, nhưng mà chúng ta nhập là nó ra đây định dạng là Hoa Kỳ là dấu phải, cho nên chúng ta cần phải đổi đó là dấu chấm phải. Chúng ta sẽ trả về nó bị ghi đề lấy đây là A120, cho nên chúng ta chú ý ở đây chúng ta đã chuyển về là dấu phải, cho nên nó không bị sai. Tiếp theo nữa đó là cái thứ năm, đó là lập dữ liệu. Đây là chúng ta thường hay sử dụng và chúng ta cho nên chú ý cái phần năm này, tại vì chúng ta thường là chúng ta lấy từ các nhiều file, chúng ta gộp lại dữ liệu với nhau, và trong quá trình nhập liệu ở các vị trí khác nhau, các địa phương khác nhau, các chi nhánh khác nhau, nó sẽ xảy ra lỗi. Và đặc biệt là chúng ta rất khó kiểm soát trong cái lỗi này, ví dụ như định dạng test hoặc là định dạng number, tại vì nó chỉ khớp cái dấu phải hoặc là dấu cách mà chúng ta nhiều lúc chúng ta không để ý được. Thì để như vậy thì khi mà chúng ta trả về, nó sẽ trả về cái định dạng test, nó sẽ bị là trống. Nếu trong một cột nó vừa có test vừa có number thì nó sẽ là test, là nó trống và nó ưu tiên cái number đó. Chúng ta thấy như vậy. Để là như vậy thì chúng ta cần phải chuyển hết nó về một dạng định dạng, đó là test. Thì để chuyển về định dạng, chúng ta to test, chúng ta sử dụng hàm to test thì chúng ta để định dạng, và chúng ta để to test thì nó là một hàm mảng, cho nên chúng ta phải sử dụng công thức mảng. Và thứ hai là stream đây là cũng là phải trả về mảng, cho nên chúng ta phải sử dụng công thức mảng để chúng ta chuyển các định dạng nó về một test. Tuy nhiên trong cái data này chúng ta cần phải cộng lấy cột g và cột ri lại để chúng ta tính tổng số lượng của số lượng của các đơn hàng này. Thì chúng ta làm như thế nào? Thì nếu chúng ta cộng lại thì chúng ta sẽ cộng thì nó sẽ bằng cột g là cột 7 và cột ri là cột 10. Thì khi chúng ta cộng lại những dòng nào là test là nó sẽ bị trống. Tại vì nhiều lúc anh chị em chúng ta có thông báo, ví dụ như chúng ta nhập số lượng của ví dụ như 2 này, chúng ta để chưa báo để chúng ta dễ theo dõi. Tại vì chúng ta kêu chi nhánh 2 này nó chưa báo cho nên mình chưa nhập, chúng ta để ghi trong này chưa báo cho nên chúng ta để dễ theo dõi. Nhưng mà nếu chúng ta ghi test thì khi mà nhà tính tổng lại nó sẽ không hiển thị như vậy. Ví dụ ở đây là nó phải yêu cầu nó phải là kết quả nó là 9 hoặc là và 10, đó là như vậy. Nhưng mà để làm như vậy thì chúng ta sẽ phải cộng nó với cái số lượng cột 1 thì chúng ta làm như thế nào? Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn chuyển tất cả những cái định dạng nào trong test nó về một là dạng số 0. Thì ở đây tôi sử dụng hàm n, hàm n nó sẽ chuyển định về định dạng test là số 0. Ví dụ ở đây là chữ của Hồ Chí Minh, chúng ta nhập vào nó là số 0. Còn nếu đây là number thì nó là chuyển về là một number, như vậy nó trả về number, còn test nào trả về 0. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng là hashtag, chúng ta gộp cái mảng đầu tiên và chúng ta gộp cái mảng thứ hai. Chúng ta cột ri này chúng ta muốn chuyển hết các định dạng nào, nếu là test thì nó sẽ chuyển về 0 và number nó sẽ trở để nguyên. Thì ở đây tôi sẽ sử dụng hashtag, chúng ta gộp hai mảng lại với nhau, và cái đấu số thứ sau của hàm select hàm query chúng ta vẫn sử dụng lại bình thường. Thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng lại cái hàm query ở phía sau này, chúng ta sẽ lấy lại, và tôi sẽ hướng dẫn lại các bạn làm lại cách làm như sau. Đầu tiên chúng ta sử dụng là cái hàm query chúng ta sử dụng hashtag để chúng ta gộp lại hai mảng. Chúng ta gộp mảng đầu tiên đó là data của A1 đến Y, thứ hai là gộp mảng thứ hai, chúng ta phải chuyển n từ của mảng n từ data ri1 đến ri này nó về là một number, nếu là test thì nó sẽ chuyển về 0. Chúng ta đó là chúng ta sẽ gộp cái mảng sau đó chúng ta sẽ sử dụng lại select thì chúng ta sẽ lấy lại cột 1. Chúng ta chú ý ở đây chúng ta không được đặt tên tiêu đề cột nữa, mà chúng ta phải là chuyển là cột 1, thứ tự là cột 1, cột 2, và chúng ta là thái lái cột 7 cộng với là cột 10. Do chúng ta chú ý là do chúng ta sử dụng trước đây là sử dụng công thức, cho nên chúng ta sau này chúng ta phải sử dụng là cái cột cột 1
Northwood and cột màu like là Hồ Chí Minh. Đó, xong chúng ta enter. Chúng ta chú ý đây nó về hàm n này nó muốn trả về một mẫu thì chúng ta phải sử dụng nó công thức mẫu. Chúng ta sử dụng công thức mẫu. Chúng ta thấy là nó trả về là công thức mẫu. Ở đây chúng ta chú ý là nó trả về đây là nó về Hồ Chí Minh, nó là cột 1 Hồ Chí Minh là nó bị đó. Chúng ta chú ý là nó trả về như vậy. Thì để làm cái này thì chúng ta chú ý là cái hàm n và cái hàm hashtag để gộp hai cái mã lại với nhau. Thì các bạn đã theo dõi cái video này về hướng dẫn các lỗi thường gặp khi sử dụng hàm query. Thì một lần nữa, nếu các bạn có vấn đề gì thắc mắc, xin các bạn để lại cái bình luận dưới comment trong cái video thì để tôi sẽ giải đáp cho các bạn. Một lần nữa xin cảm ơn các bạn. Nếu các bạn thấy video này là hay, xin các bạn like, subscribe và chia sẻ cho mọi người cùng theo dõi. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.